bị coi là một lực lượng lạc hậu do sở hữu những chiếc máy bay lỗi thời và đội ngũ phi công được huấn luyện kém. Không quân Trung Quốc đã trải qua quá trình lột xác đáng kể. Mới đây, lực lượng này còn tự tin tuyên bố đã mài sắt nên kim và trở thành lực lượng chiến lược tinh nhuệ. Tuy nhiên, động thái này đã vấp phải sự phản đối từ giới chuyên gia. Liệu không quân Trung Quốc có quá tự mãn với năng lực của mình hay không? Hãy theo dõi trong bản tin ngày hôm nay của FBNC. Chưa biết Trung Quốc đã kiện toàn năng lực quân sự đến đâu, đã tiệm cận kế hoạch thực hiện đổ bộ chiếm đảo Đài Loan hay chưa, nhưng những cuộc tập trận rầm rộ, phô trương khí tài gần đây cũng đủ khiến Đài Bắc phải gấp rút nâng cao khả năng phòng vệ và tác chiến của mình. Hiện hòn đảo đang có kế hoạch xây dựng 5 cơ sở huấn luyện mô phỏng các điều kiện chiến đấu để rèn luyện các binh sĩ. Bên cạnh đó, Đài Loan còn được ông trùm quân sự Mỹ hỗ trợ. Mới đây, Ủy ban Quân vụ Hai viện Hoa Kỳ đã thông qua đạo luật ủy quyền quốc phòng năm 2022, bao gồm các điều khoản lên án các hành vi ngang ngược của Trung Quốc và giúp Đài Loan nâng cao năng lực quân sự. Ở một diễn biến khác, trong khuôn khổ cuộc hội đàm hợp tác chống biến đổi khí hậu, Bắc Kinh đã không ngừng kêu gọi Washington hàn gắn quan hệ rạn nứt để quá trình hợp tác chống biến đổi khí hậu được suôn sẻ, êm thấm. Mỹ lại thẳng thừng cho rằng cuộc khủng hoảng khí hậu không liên quan gì đến chính trị. Một số tin tức đáng chú ý liên quan đến tình hình ở Afghanistan. Mỹ vừa đi, Trung Quốc đã mời Afghanistan tham gia sáng kiến vành đai vào con đường. Nga đang xem xét công nhận chính quyền Taliban. Hà Lan ngỏ ý chi 1 triệu euro cùng Qatar và Thổ Nhĩ Kỳ hồi sinh sân bay Kabul. Anh sẽ viện trợ cho những người Afghanistan tị nạn ở các nước láng giềng. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế ngày 4 tháng 9 của FBNC. Từng bị coi là một lực lượng lạc hậu do sở hữu những máy bay lỗi thời và đội ngũ phi công được huấn luyện kém, không quân Trung Quốc đã trải qua quá trình lột xác đáng kể. Mới đây, lực lượng này còn tự tin tuyên bố đã mài sắt nên kim và trở thành lực lượng chiến lược tinh nhuệ. Tuy nhiên, động thái này đã vấp phải sự phản đối từ giới chuyên gia. Cụ thể, hôm 31 tháng 8, phát ngôn viên lực lượng không quân Trung Quốc Shen Jinkei đã tuyên bố rằng với việc đưa các chiến đấu cơ tiên tiến như J-20 và Y-20 vào hoạt động, ra mắt máy bay ném bom H-6 cũng như sắp trình làng máy bay ném bom tăng hình thế hệ mới như H-20, Trung Quốc gần như đã vượt ngưỡng sở hữu một lực lượng không quân chiến lược. Tuy nhiên, giới chuyên gia cho rằng trên thực tế, năng lực không quân của Trung Quốc vẫn đang bị kìm hãm do còn thiếu nhiều máy bay vận tải và máy bay ném bom tiên tiến. Chuyên gia quân sự Ridwan Ramat khẳng định so với các cường quốc, trong đó có đại kình địch Hoa Kỳ, thì không quân Trung Quốc vẫn thiếu năng lực cốt lõi. Theo ông Ramat, việc trở thành một cường quốc không quân chiến lược sẽ cho phép một quốc gia đạt được những kết quả chính trị cụ thể thông qua việc triển khai phi đội. Để đạt được những kết quả như vậy, lực lượng không quân phải có khả năng tiến hành toàn bộ hoạt động tác chiến trong chiến tranh hiện đại, bao gồm cả hoạt động nhóm tấn công tàu sân bay. Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn còn yếu kém về mảng này. Đơn giản là vì Bắc Kinh không có khả năng tiến hành các cuộc tấn công dựa trên tàu sân bay, mặc dù họ đang sở hữu 2 tàu sân bay trong hạm đội. Có lẽ trong tương quan so sánh với các nước nhỏ hơn như các đối thủ ở Biển Đông, thì không quân Trung Quốc mới có thể được coi là chiến lược, ông nói. Đồng ý kiến, chuyên gia quân sự Trung Quốc Song Yongping cũng cho rằng lực lượng không quân của Trung Quốc có khả năng tiến hành các hoạt động tầm ngắn hơn là đường dài. Ông nói, vị trí quân sự của Trung Quốc chủ yếu vẫn là phòng thủ, ngay cả khi có nhiều máy bay mới được đưa vào hoạt động mỗi năm. Bắc Kinh cũng chỉ sử dụng chúng để bảo vệ chủ quyền, an ninh và lợi ích quốc gia. Bên cạnh máy bay, lực lượng không quân đã sử dụng các loại vũ khí khác để tăng khả năng phòng vệ của mình, chẳng hạn như tên lửa đất đối không. Từng bị coi là một lực lượng lạc hậu do sở hữu những chiếc máy bay lỗi thời và đội ngũ phi công được huấn luyện kém, không quân Trung Quốc được cho là đang dần lột xác, hiện đại hóa. Báo cáo thường niên của Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ trước Quốc hội năm ngoái cho biết Bắc Kinh có khoảng 2.000 máy bay chiến đấu và nhận định không quân Trung Quốc đang nhanh chóng bắt kịp các lực lượng không quân phương Tây. Chưa biết Trung Quốc đã kiện toàn năng lực quân sự đến đâu, đã tiếp cận đến kế hoạch thực hiện đổ bộ chiếm đảo Đài Loan hay chưa, nhưng những cuộc tập trận rầm rộ, phô trương khí tài gần đây cũng đủ khiến Đài Bắc phải gấp rút nâng cao khả năng phòng vệ và tác chiến của mình. Để chuẩn bị nhân lực cho cuộc xung đột tiềm tàng, quân đội hòn đảo đang có kế hoạch xây dựng 5 cơ sở huấn luyện mô phỏng các điều kiện chiến đấu nhằm giúp các sĩ quan và binh sĩ dự bị làm quen với chiến trường. Theo báo cáo ngân sách năm 2022 của Cơ quan Phòng vệ Đài Loan, lục quân hòn đảo sẽ phân bố 1,6 tỷ Đài tệ, tương đương 57,77 triệu đô la, để thực hiện dự án này kéo dài từ năm 2022 đến năm 2027. Quân chủng này cho biết sẽ xây dựng các cơ sở huấn luyện chiến đấu tại 5 căn cứ thuộc các quân đoàn 6, 8, 10 nhằm tăng khả năng xử lý tình huống giữa trận chiến cho các binh sĩ. Đồng thời, các chỉ huy sẽ thu thập kết quả đào tạo để làm tài liệu tham khảo, tối ưu hóa các mục tiêu chiến đấu. Theo các nguồn tin quân sự, các cơ sở huấn luyện sẽ cho phép binh sĩ trải nghiệm các cuộc tấn công bằng khí ga giả
chiến đấu vào ban đêm và chiến tranh đô thị. Đồng thời, họ sẽ tiếp xúc với khói, mùi xác chết thối rữa và âm thanh của súng, pháo. Ngoài ra, lục quân cũng sẽ phân bổ ngân sách 284 triệu đài tệ, tương đương 10,25 triệu đô la để xây dựng các khóa học vượt chướng ngại vật từ năm 2022 đến năm 2026. Các khóa học xung kích này giúp các học viên học viện quân sự, sĩ quan nhập ngũ và binh sĩ chuẩn bị tâm lý sẵn sàng chiến đấu, trong đó có việc làm quen với các địa hình chiến đấu khác nhau. Một số chướng ngại vật sẽ bao gồm cầu ván đơn trên cao và tường leo núi, giúp học viên trau dồi thái độ tích cực, xây dựng sự tự tin và nâng cao tinh thần đồng đội. Bên cạnh đó, hòn đảo còn được ông trùm quân sự Mỹ hỗ trợ tăng cường khả năng phòng vệ. Hôm 2 tháng 9, Ủy ban Quân vụ Hạ viện Hoa Kỳ đã thông qua đạo luật ủy quyền quốc phòng NDAA năm 2022, bao gồm các điều khoản giúp Đài Loan nâng cao năng lực quân sự. Dự luật này cũng lên án hành vi uy hiếp ngang ngược của Trung Quốc đối với hòn đảo. Sau thời gian dài cân nhắc, Ủy ban đã thông qua dự luật với 57 phiếu thuận và 2 phiếu chống. Chỉ ra rằng Trung Quốc ngày càng tỏ ra hiếu chiến với Đài Loan, cản trở tiến trình hòa bình, tự do của hòn đảo. Dự luật có các điều khoản khuyến khích Washington tiếp tục kề vai sát cánh với Đài Bắc, giúp hòn đảo duy trì khả năng chống lại vũ lực hoặc các hình thức trừng phạt khác gây nguy hiểm cho người dân Đài Loan, cũng như hệ thống kinh tế và xã hội của hòn đảo. Dự luật này cũng khuyến khích Hoa Kỳ tiến hành các cuộc tập trận và huấn luyện quân sự với Đài Loan để các quan chức hai bên có thể tăng cường tương tác ở cấp chiến lược, chính sách, đồng thời nâng cao khả năng hiệp đồng tác chiến giữa quân đội hai bên, tăng cường hợp tác phòng vệ song phương. Dự luật cần Nghị viện và Hạ viện thông qua trước khi được gửi đến Tổng thống Joe Biden để được ký thành luật. Ở một diễn biến khác, bất chấp những căng thẳng leo thang xoay quanh vấn đề Đài Loan và nhiều mâu thuẫn khác, Mỹ, Trung đang cùng ngồi lại để giải quyết thách thức chung. Đặc phái viên khí hậu Mỹ John Kerry vừa có chuyến thăm đến Trung Quốc để thảo luận về vấn đề biến đổi khí hậu. Trong khuôn khổ cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã ví hợp tác chống biến đổi khí hậu giữa Mỹ, Trung như ốc đảo, còn căng thẳng chính trị giữa hai siêu cường như sa mạc, và nhấn mạnh ốc đảo rồi sẽ bị sa mạc hóa. Các nhà lãnh đạo Bắc Kinh đã không ngừng kêu gọi Washington nỗ lực hàn gắn mối quan hệ rạn nứt giữa hai nước để quá trình hợp tác chống biến đổi khí hậu được suôn sẻ, êm thấm. Tuy nhiên, ông Kerry cho rằng cuộc khủng hoảng khí hậu không liên quan gì đến chính trị, và ông chỉ tập trung kêu gọi Trung Quốc hành động nhiều hơn để giải quyết tình trạng gia tăng khí thải nhà kính ở nước này. Được biết, Trung Quốc đang là nguồn phát thải khí nhà kính lớn nhất thế giới. Tuy nhiên, nước này chỉ bắt đầu cắt giảm tiêu thụ than sau năm 2026 và vẫn đang phê duyệt các dự án mới trong và ngoài nước. Ông Kerry cho biết các dự án bổ sung thêm nhiều nhà máy than của Trung Quốc có thể làm suy yếu nỗ lực toàn cầu trong việc giảm lượng khí thải xuống mức không ròng và hạn chế sự gia tăng nhiệt độ toàn cầu. Đặc phái viên Mỹ cho biết cuộc đàm phán giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc sẽ tiếp tục trước hội nghị thượng đỉnh toàn cầu về khí hậu diễn ra ở Glasgow vào tháng 11 tới. Mỹ vừa đi, Trung Quốc đã tranh thủ gia tăng sự hiện diện của mình ở Afghanistan. Trong các cuộc thảo luận mới nhất với Taliban, các quan chức Trung Quốc nói rằng người dân Afghanistan một lần nữa đang nắm giữ vận mệnh trong lòng bàn tay của chính mình. Hơn nữa, Bắc Kinh đã sẵn sàng thiết lập mối quan hệ hợp tác thân thiện với Kabul, cũng như ngỏ ý mời chính quyền mới ở Afghanistan tham gia vào sáng kiến vành đai và con đường của Chủ tịch Tập Cận Bình. Cụ thể, trong cuộc điện đàm giữa trợ lý Ngoại trưởng Trung Quốc Wu Jianhao với cấp phó phụ trách chính trị của Taliban Salam Hanafi, hai bên đã trao đổi quan điểm về tình hình ở Afghanistan và một số vấn đề lo ngại chung. Trợ lý Ngoại trưởng Wu nói rằng tình hình ở Afghanistan đã chứng kiến những thay đổi to lớn, những tương lai và vận mệnh của Afghanistan giờ đây sẽ do chính người dân họ định đoạt. Ông Wu cho rằng tình hữu nghị giữa hai nước láng giềng đã duy trì suốt hàng ngàn năm qua và Trung Quốc luôn tôn trọng chủ quyền, độc lập, toàn vẹn lãnh thổ của Afghanistan, cũng như thực hiện chính sách thân thiện với người dân nước hàng xóm. Đáp lại, thủ lĩnh Taliban Hanafi khẳng định Trung Quốc là người bạn đáng tin cậy và mong muốn hợp tác phát triển mối quan hệ. Ông nói Taliban sẽ không bao giờ cho phép bất kỳ thế lực nào lợi dụng lãnh thổ Afghanistan để đe dọa các lợi ích của Trung Quốc và sẽ thực hiện biện pháp cần thiết để bảo vệ các cơ quan đại diện và công dân Trung Quốc ở Afghanistan. Thủ lĩnh chính trị Hanafi nhấn mạnh, sự hợp tác song phương qua sáng kiến vành đai con đường sẽ đánh dấu bước phát triển mới hướng tới thịnh vượng của Afghanistan và khu vực. Có thể thấy gần đây, cùng với Nga, Trung Quốc là nước thể hiện lập trường ủng hộ nhất đối với chính phủ mới sắp được thành lập ở Afghanistan. Trong khi đó, Mỹ và Liên minh châu Âu EU tỏ ra nghi ngại về nhiều vấn đề như nhân quyền trong giai đoạn điều hành mới của Taliban. Phương Tây cho biết sẽ đánh giá Taliban thông qua hành động chứ không phải lời nói và không loại trừ khả năng áp đặt các biện pháp trừng phạt kinh tế nếu cần thiết. Không
Không chỉ Trung Quốc mà Nga cũng nôn nóng thiết lập mối quan hệ khi lịch sử đã sang trang ở Afghanistan. Moscow cho biết sẽ cân nhắc chính quyền mới do Taliban lãnh đạo ngay sau khi nó được thành lập. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova hôm 2 tháng 9 cho hay, chúng tôi kêu gọi thành lập một chính phủ liên minh ở Afghanistan, bao gồm nhiều sắc tộc và lực lượng chính trị khác nhau, kể cả người dân tộc thiểu số. Và Nga sẽ xem xét công nhận chính quyền mới trong thời gian tới. Theo người phát ngôn, Nga đã luôn kêu gọi Afghanistan tiến lên xây dựng một đất nước hòa bình, độc lập và ổn định về kinh tế. Bà Zakharova chỉ ra, Taliban đã cho thấy thiện chí muốn phát triển mối quan hệ tốt đẹp với cộng đồng quốc tế. Cũng theo nữ phát ngôn viên, Đại sứ quán Nga ở Kabul vẫn tiếp tục thực hiện các công việc như bình thường. Quan chức ngoại giao Nga khẳng định sự an toàn của các nhân viên và cơ sở vật chất của Nga ở Kabul hiện nằm trong tầm kiểm soát. Trái ngược với cảnh tượng di tản hỗn loạn với hàng ngàn người dồn về sân bay của Kabul trong 2 tuần gần đây. Đến ngày 3 tháng 9, sân bay quốc tế Hamid Karzai chìm vào giấc ngủ thinh lặng, trong khi các bên vẫn đang thảo luận về tìm cách đánh thức và phục hồi chức năng dân sự của phi trường quan trọng nhất Afghanistan. Đối với nỗ lực này, Ngoại trưởng Qatar Abu Rahman Al-Thani hôm 2 tháng 9 cho biết, quốc gia vùng vịnh đang đối thoại với Taliban về việc cùng Thổ Nhĩ Kỳ hỗ trợ tái vận hành các khâu hậu cần, kỹ thuật của sân bay Hamid Karzai. Thêm vào đó, chính phủ Hà Lan cũng muốn chung tay cùng Thổ Nhĩ Kỳ và Qatar khôi phục sân bay. Ngoại trưởng Hà Lan Sigrid Kaag hôm 3 tháng 9 cho biết, nước này có thể cung cấp 1 triệu euro và nguồn nhân lực nếu cần thiết để nối lại các chuyến bay đi đến Kabul. Một khi các chuyến bay được nối lại, những người muốn rời khỏi Afghanistan sẽ được thắp lên hy vọng hoàn thành nguyện vọng của mình. Được biết, sau khi Mỹ và đồng minh chấm dứt cuộc chiến kéo dài 20 năm và tiến hành cuộc không vận lớn bậc nhất lịch sử, vẫn còn nhiều công dân các nước NATO và hàng nghìn người Afghanistan từng giúp đỡ phương Tây chưa thể rời khỏi Kabul, đối mặt với một tương lai bất định. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador hôm 2 tháng 9 cho biết sẽ gửi thư kêu gọi Tổng thống Mỹ Joe Biden tạo điều kiện thuận lợi hơn để những người di cư có thể kiếm việc làm trong bối cảnh chính phủ hai nước đang nỗ lực tìm giải pháp đối phó với làn sóng nhập cư mới. Tôi sẽ gửi thư chậm nhất vào tuần sau, chúng ta không thể phủi lấp mà phải giải quyết nguyên nhân gốc rễ của vấn đề này, ông nói. Tại một cuộc họp báo thường kỳ, ông López Obrador cho biết những người nhập cư đăng ký chương trình đi làm hoặc học việc sẽ được cấp thị thực làm việc tạm thời có thời hạn 6 tháng ở Hoa Kỳ. Dự kiến ông sẽ tham gia cuộc đối thoại kinh tế cấp cao với các quan chức Mỹ diễn ra vào ngày 9 tháng 9 tới tại Washington. Và vấn đề nhập cư sẽ là một trong những chủ đề thảo luận trong chương trình nghị sự. Tổng thống Mexico còn nhắc lại nước này không cần chương trình hỗ trợ an ninh có tên gọi sáng kiến Merida từ Mỹ. Ông kêu gọi Washington nên đầu tư cho phát triển kinh tế ở Mexico và Trung Mỹ thay vì rót vốn cho sáng kiến này. Sau khi Taliban chiếm thủ đô Kabul, nhiều người dân Afghanistan đã tháo chạy khỏi đất nước. Đa số họ tìm đường sang các nước láng giềng lánh nạn. Hôm 3 tháng 9, Vương quốc Anh đã tuyên bố sẽ cung cấp khoản viện trợ 30 triệu bảng Anh, tương đương 41 triệu đô la cho các quốc gia láng giềng Afghanistan để đối phó với làn sóng tị nạn từ Afghanistan. Ngoại trưởng Anh Dominic Raab nói, điều quan trọng là chúng tôi phải giúp những người đang chạy trốn khỏi Afghanistan và không để cuộc khủng hoảng ở đó làm suy yếu sự ổn định của khu vực. Được biết, chính phủ Anh sẽ gửi 10 triệu bảng Anh cho cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc UNHCR và các nhóm nhân đạo khác để giúp đỡ người tị nạn có được nơi trú ẩn tại khu vực biên giới. Phần còn lại sẽ được chuyển đến các quốc gia láng giềng đã đón nhận số lượng lớn người tị nạn Afghanistan nhằm hỗ trợ chi phí các dịch vụ và nhu cầu thiết yếu cho người di cư. Trước đó, UNHCR dự báo có thể tới nửa triệu người Afghanistan rời bỏ quê hương vào cuối năm nay. Nhiều người được cho là đang chạy trốn sang Pakistan, trong khi một nước láng giềng khác của Afghanistan là Tajikistan đã cam kết tiếp nhận 100.000 người tị nạn. Bản thân nước Anh cũng thông báo đã tiếp nhận khoảng 20.000 người tị nạn Afghanistan. Đầu tháng này, Anh tuyên bố sẽ tăng gấp đôi viện trợ nhân đạo lên mức 286 triệu bảng cho Afghanistan trong năm nay. Trong chuyến thăm Qatar hôm 2 tháng 9, ông Raab cho rằng không thể cô lập Taliban nếu muốn sớm tái thiết quốc gia Nam Á. Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un kêu gọi cả nước tăng cường nỗ lực phòng chống thiên tai và bùng phát dịch COVID-19, ngăn cản những thảm họa này tàn phá nặng nề hơn nền kinh tế vốn đã rất mong manh của quốc gia Đông Bắc Á. Ông Kim nhấn mạnh các quan điểm nói trên trong cuộc họp Bộ Chính trị ở Bình Nhưỡng theo hãng thông tấn nhà nước KCNA đưa tin hôm qua, ngày 3 tháng 9. Được biết, nền kinh tế Triều Tiên đã suy sụp nghiêm trọng do các lệnh trừng phạt quốc tế cũng như việc phong tỏa nghiêm ngặt để ngăn chặn đại dịch COVID-19. Hơn nữa, mưa lũ mùa hè cũng tạo thêm gánh nặng mới, đẩy Triều Tiên đến bờ vực khủng
khủng hoảng an ninh lương thực. Do đó, lãnh đạo Kim đã nhấn mạnh nhu cầu bức thiết cần thực hiện các biện pháp thấu đáo để khắc phục hậu quả thiên tai vốn đang diễn ra tàn khốc hơn qua từng năm. Cụ thể, ông Kim kêu gọi cải tạo hệ thống đê chắn sông và trồng cây gây rừng ở khu vực xói mòn. Về COVID-19, hiện Triều Tiên chưa ghi nhận bất kỳ ca nhiễm nào. Tuy nhiên, xét trên chính sách nội bất xuất ngoại bất nhập của Bình Nhưỡng hiện giờ, một khi dịch bệnh bùng phát, nó sẽ trở thành vấn đề sống còn của quốc gia. Ông Kim Jong-un cho rằng tình trạng nguy hiểm trên toàn cầu vì dịch bệnh hiện ngày càng trở nên mất kiểm soát, đòi hỏi đất nước chúng ta phải phòng ngừa dịch bệnh quyết liệt hơn, siết chặt chống dịch là nhiệm vụ cực kỳ quan trọng, không thể lơ là trong bất kỳ phút giây nào. Tuy nhiên, Triều Tiên cũng vừa có động thái bất ngờ là từ chối lô vaccine của hãng Sinovac Trung Quốc và một lô vaccine khác của hãng AstraZeneca. Bình Nhưỡng cho rằng số vaccine nói trên có thể nhường cho những quốc gia đang hứng chịu dịch bệnh hoành hành. Toàn nước Mỹ đang hướng về sự kiện tròn 20 năm vụ tấn công ngày 11 tháng 9. Khi thảm kịch vừa diễn ra, thủ phạm đằng sau vẫn chưa thể biết rõ, nhưng những vị anh hùng đã hiện diện. Nhiều người trong số họ là thành viên của Sở Cứu hỏa New York. Bất chấp nguy hiểm từ những trận mưa bê tông trút xuống ồ ạt tại khu hạ Manhattan, khoảng 750 nhân viên cứu hỏa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường và khu vực lân cận nhằm tìm kiếm và cứu hộ hàng ngàn nạn nhân suốt ngày định mệnh hôm đó. Đáng buồn thay, 750 người đã lên đường làm nhiệm vụ, nhưng chỉ có phân nửa trong số họ trở về. Số lính cứu hỏa hy sinh trong ngày hôm ấy là 343 người, con số khổng lồ so với sự kiện gây thương vong lớn nhất với Sở Cứu hỏa New York trước đó là 12 nạn nhân. Nhắc lại cơn ác mộng 20 năm trước, ông Danny Crow, chỉ huy Sở Cứu hỏa New York cho biết, chúng tôi được mọi người nói là những người dũng cảm nhất và điều này có lý do của nó. Công việc cứu hộ ở tòa nhà Trung tâm Thương mại Thế giới đã tiếp diễn liên tục đến tháng 5 2002. Ông Necro cho biết đã có thêm 254 lính cứu hỏa khác thiệt mạng vì những căn bệnh hô hấp sau khi tham gia cứu hộ kể từ ngày 11 tháng 9. Ông Necro nói thêm, Sở Cứu hỏa New York đã luôn quyết tâm cử hành lễ tang long trọng cho mỗi nhân viên ngã xuống khi làm nhiệm vụ. Điều đó không hề dễ dàng, cũng không phải nhẹ nhõm, nhưng là việc cần thiết. Sở Cứu hỏa New York luôn nói rằng đừng bao giờ lãng quên, chúng tôi không muốn mọi người ám ảnh với những ký ức kinh hoàng của ngày hôm đó, nhưng cũng đừng quên đi hàng trăm người anh hùng của ngày 11 tháng 9 và những người tiếp sau, trích lời cảm thán của ông Necro. Trong cuộc họp báo hôm 2 tháng 9, cảnh sát cho biết một chiếc máy bay Cessna Citation 56X chở theo 2 phi công và 2 hành khách đã đâm vào một tòa nhà ở Connecticut, khiến ít nhất 4 người thiệt mạng và 2 người bị thương. Đoạn video được chia sẻ với Reuters cho thấy chiếc máy bay bốc cháy bên ngoài một tòa nhà ở Farmington. Truyền thông địa phương đưa tin rằng chiếc máy bay đã đâm vào một tòa nhà trong Vinh, nơi có khoảng 100 nhân viên có mặt trong tòa nhà tại thời điểm máy bay gặp nạn. Cảnh sát cho biết thêm chuyến bay cất cánh từ sân bay Robertson ở Plainview trước khi gặp sự cố do hỏng hóc cơ khí. Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA mới đây thông báo đình chỉ chuyến bay vào vũ trụ của hãng Virgin Galactic do tỷ phú Richard Branson sáng lập và điều hành. Quyết định này là để FAA tiến hành điều tra sai sót trong chuyến bay du hành vũ trụ của Virgin Galactic vào tháng 7. Trong một thông cáo, FAA cho biết máy bay Spaceship Two đã đi chệch quỹ đạo so với hướng dẫn của trạm kiểm soát không lưu khi hạ cánh xuống sân bay vũ trụ Spaceport America. Hãng Virgin Galactic sẽ không thể nối lại hoạt động của máy bay cho đến khi FAA thông qua các báo cáo điều tra cuối cùng về hành vi sai lệch quỹ đạo. Hãng hàng không vũ trụ Virgin Galactic cho biết họ đã nắm được nguyên nhân vấn đề và quyết tâm ngăn cản nó tái diễn trong tương lai. Tập đoàn thừa nhận máy bay đã hạ thấp hơn độ cao được khuyến nghị trong một khoảng thời gian rất ngắn. Hơn nữa, chuyến bay đến rìa vũ trụ được tập đoàn nhận định là an toàn, thành công, không có thời điểm nào các hành khách hay phi hành đoàn đối diện với hiểm nguy. Tỷ phú nổi tiếng Branson là một trong 6 nhân sự chủ chốt của hãng Virgin Galactic đã lên máy bay tiến đến rìa vũ trụ vào tháng 7 vừa qua, vút cao lên 50 dặm từ vùng sa mạc ở bang New Mexico. Ngay sau đó, tỷ phú Branson đã được truyền thông tung hô là người tiên phong, định hình cho buổi bình minh của ngành công nghiệp du lịch vũ trụ. Ông khẳng định sẽ bắt đầu các chuyến bay thương mại vào năm sau. Tuy nhiên, việc điều tra của FAA hiện giờ có thể đặt ra nhiều trở ngại bất ngờ. Cựu đệ nhất phu nhân Mỹ Michelle Obama sắp nhận giải thưởng tự do từ Viện Bảo tàng Quyền Công dân Quốc gia ở bang Tennessee. Theo Reuters, giải thưởng nhằm ghi nhận những đóng góp phi thường đối với quyền công dân và quyền con người sẽ được trao tặng cho bà Obama trong sự kiện trực tuyến vào ngày 14 tháng 10 sắp tới. Bà Obama, một tác giả và luật sư, đã trở thành đệ nhất phu nhân đầu tiên trong lịch sử Hoa Kỳ khi ông Barack Obama tiếp quản Nhà Trắng vào năm 2009. Trong suốt thời gian giữ vai trò đệ nhất phu nhân, bà Obama đã thực hiện các chiến dịch đề cao quyền được học hành của trẻ em gái và kêu gọi cải thiện hệ thống sức khỏe công. Bà cũng tiến hành nhiều chương trình cải thiện bữa ăn của trường học công lập để trở nên lành mạnh và giàu dinh dưỡng hơn.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!